Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay em giới thiệu một chiếc đồng hồ để bàn của Đức nha. Em cố tình để một chiếc đồng hồ size đại để em so sánh thôi. Chiếc em giao lưu là chiếc này. Chiếc này là chạy 5 gông vòng nha. Chiếc này thuộc dạng size nhỏ. Đó, nhưng mà 5 gông vòng nha, cũng rất là hiếm gặp, máy Đức nha. Chiếc này thì chiều cao tầm khoảng 20 gần 21 nha, 20.5 nha. Đó. Chiều ngang thì nó tầm khoảng 15, hơn 15. Đó. Và sâu là khoảng 13 cm. Đó. Nhỏ gọn nha, nhưng mà chạy 5 gông vòng, rất là hiếm gặp. Em để cạnh chiếc xe đại á, để mấy anh em hình dung. Mặt kính trước là mặt kính mài vát cạnh nha. Đây là tắt chuông đêm nha. Đó. Để em quay lại cái mặt sau nữa xem máy này. Chiếc này thì em nhập trực tiếp từ Đức về nha. Đó. Máy móc thì em đã vô dầu cân chỉnh chạy hoàn hảo rồi. Đây 5 gông vòng, cũng to nha, chứ không phải ấy đâu, không phải nhỏ đâu. Đó, đây là Made in Germany ở trong góc nè. Em soi đèn không thấy, nhưng mà tại vì nó dướng cái bộ gông á, nhìn em không thấy được. Đó, 5 gông vòng còn xanh mướt nè. Rồi để em test chuông nè. Rồi. Đây là cái chìa khóa zin của nó nè. Khóa hình trái tim, ấn tượng không? Bằng đồng nha, khóa bằng đồng, hình trái tim, rất là ấn tượng và đẹp nha. Các bác, các anh xem clip, các anh thấy nó cái hình á, với lại cái âm thanh nó không đồng bộ, đúng không? Nhưng mà cái này em đã quay nhiều clip rồi, nó bị như vậy đó, là do cái điện thoại của em hay sao á. Đó, cái hình á, với lại cái âm thanh á, hình như nó không đồng bộ với nhau. Rồi, chương trình đặc biệt nha, bán cái đồng hồ nhưng mà tặng cây Zippo nha, hàng chu niên, kỷ niệm 60 năm thành lập hãng nha. Zin nguyên bản luôn nha. Hàng cây Zippo này là chưa qua sử dụng nha, còn cái này là hàng trưng bày còn mới nha. Còn mới nha, nguyên hộp, không cấn mớp chày xước nha. Cái này mua đồng hồ em tặng Zippo nha, chứ riêng chiếc này thôi em không có. Đó, rất là đẹp nha. Em lên nè, nó là kỷ niệm 60 năm thành lập hãng đó. Midnight nha, mã Midnight nha. Đó,
Đây cái buồng đốt nè, chưa qua lửa nha. Cái này anh em lấy về vô đá và vô xăng thì xài thôi, còn rất là đẹp, mới nha, nguyên full box, nguyên zin luôn. Hàng về em cũng có giao lưu nhiều chiếc rồi, nhưng mà cái này là em tặng khi mà anh em mua đồng hồ nha. Đó, mua đồng hồ tặng Zippo. Chương trình cũng lâu lâu em khuyến mãi nha chứ. Đó rồi, em giao lưu cây này nha, em báo giá luôn nha, là em báo giá luôn là 11 triệu nha, một chiếc đồng hồ để bàn